Xin chào các bạn. Ngày mới khi chú ong đang bay lượn chăm chỉ tìm mật ngọt từ những bông hoa tươi bên ngoài trời nắng vàng, thì một cơn gió mát thổi qua lại làm tôi muốn làm một con diều mới để chơi, mang số tre đã có được đem ra trước sân nhà. Ta sẽ bắt đầu với một thanh tre dạng hình tròn, có đường kính ở một đầu 1,3 cm và nhỏ về đầu còn lại khoảng 7 mm, cùng chiều dài 1,20 m, làm một thanh cái cho diều. Tiếp theo ta sẽ có ở đây hai thanh tre có kích thước đều bằng nhau với chiều dài 1,62 m và đã được vẽ một dấu ở chính giữa tâm, rồi từ dấu tâm này được đo qua hai bên 7 cm. Ở trong khoảng vẽ dấu được vót theo dạng hình vuông dày 8 mm, rồi từ dấu bên ngoài ở một bên nửa thanh cánh được vót nhỏ tròn dần ra tới phía ngoài khoảng 2 mm, làm hai thanh cánh cho cánh diều tầng trên. Kế tiếp ta sẽ có thêm hai thanh tre khác cũng có kích thước đều bằng nhau với chiều dài 90 cm, và hai thanh này đã được vẽ một dấu ở ngay chính giữa tâm, rồi từ dấu ở tâm sẽ được đo qua hai bên 4 cm. Ở trong khoảng vẽ dấu đã được tôi vót theo dạng hình vuông dày 5 mm, và từ dấu ở một bên mép ngoài được tôi vót nhỏ tròn dần ra tới ngoài đầu cùng khoảng hơn 1 mm, làm hai thanh cánh cho cánh diều tầng dưới. Và để nối khoảng giữa của hai tầng cánh với nhau, ta sẽ có thêm hai đoạn tre được vót đều bằng nhau với đường kính 3 mm, cùng chiều dài 19 cm, làm hai đoạn nối giữa hai tầng cánh. Và đầu cuối cùng ở thanh cái, ta sẽ cần có thêm một thanh ngang chịu lực dạng hình chữ nhật với tỷ lệ 3 và 5 mm, cùng chiều dài 30 cm, xếp ngang qua thanh cái, và thêm hai thanh tre nữa có kích thước đều bằng nhau với chiều dài 27 cm, cùng đường kính 3 mm, làm hai thanh nối cánh tầng nhỏ xuống thanh chịu lực. Như vậy ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho con diều này. Bây giờ gom chúng qua một bên để bắt đầu cho việc nối khung. Từ một đầu trên của thanh cái tôi đo xuống 10 cm, rồi tạo thành rãnh tại vị trí vừa vẽ dấu, và lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh tầng trên xếp vào tới rãnh vừa có được ở thanh cái theo chiều nằm ngang, để điểm giao nhau của hai thanh tạo thành một góc vuông như thế, rồi mới dùng dây và keo cố định lại. Ở đây phần vỏ tre đã được tôi xếp hướng ra bên ngoài, việc này sẽ giúp cánh diều được cứng chắc hơn. Tiếp theo tôi đo từ vị trí vừa buộc được xuống 46 cm ở thanh cái. Ta cũng sẽ tạo thành rãnh ngay tại dấu này, và lấy điểm giữa tâm của thanh cánh kế tiếp xếp vào tới rãnh vừa có ở thanh cái. Ta cũng sẽ dùng dây và keo cố định lại tại vị trí này, rồi tiếp tục đo từ điểm vừa buộc được xuống phía dưới 15 cm ở thanh cái. Tôi sẽ lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh tầng dưới xếp vào tới rãnh vừa có được ở thanh cái, dùng dây và keo cố định tại đây, rồi tiếp tục đo từ điểm vừa buộc được xuống phía dưới 24 cm ở thanh cái. Ta sẽ lấy điểm giữa tâm của thanh cánh tiếp theo xếp vào tới rãnh này ở thanh cái, dùng dây và keo cố định lại tại đó, rồi lấy thanh chịu lực đuôi. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của thanh vào phía cuối cùng ở thanh cái trông như thế và cố định lại. Khi xong, ở bề mặt này ta sẽ thấy khoảng rộng của tất cả các thanh sẽ được tương đối đều bằng nhau, và chiều thẳng của các thanh cũng được xếp thẳng song song trông như vậy. Bây giờ xoay khung diều ngược lại. Từ phía ngoài của một bên đầu cánh tầng trên, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau, buộc chúng lại, rồi qua phía ngoài bên đầu cánh đối diện làm tương tự giống như thế. Và để khoảng rộng của hai bên cánh được đều bằng nhau, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên của thanh cánh thành từng khoảng như bạn đang thấy. Dùng dây buộc dàn qua tất cả các điểm đối xứng có ở hai bên của thanh, tạo ra một cánh diều cân đối. Sau đó ta sẽ vẽ một dấu ở ngay giữa bụng cánh diều này. Dùng sợi dây dài, tôi buộc một đầu dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng diều. Vòng dây qua, ta kéo một lực vừa đủ giúp đầu cánh bên ngoài chỉ hơi cong nhẹ hướng lên trên, thắt dây ở giữa bụng diều và đưa đầu dây còn lại về phía bên đầu cánh đối diện, buộc tương tự giống như thế. Với những sợi dây được buộc giằng qua cánh, tôi sẽ xếp chúng vào nhau và giữ lại bằng keo. Phần cánh tầng trên đã xong, giờ ta tiếp tục xuống phần cánh tầng dưới. Từ phía bên ngoài của một bên đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau và cố định chúng, rồi qua phía ngoài bên đầu cánh đối diện làm tương tự giống bên vừa làm được trước đó. Để hai bên nửa cánh này được cân đối đều nhau, tôi cũng sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh thành từng khoảng như vậy,
rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của các thanh cánh. Sau đó ta sẽ vẽ thành dấu ở giữa bụng cánh diều này. Dùng sợi dây dài, tôi sẽ buộc một đầu dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về giấu ở ngay giữa bụng diều. Vòng dây qua, ta cũng chỉ kéo đủ căng dây để phía ngoài đầu cánh được trông thành hình như bạn thấy. Thắt dây ở giữa bụng diều, rồi đưa dây qua đầu cánh đối diện, buộc tương tự giống như thế với những sợi dây giằng cánh. Tôi cũng sẽ xếp chúng vào nhau và cố định bằng keo để hoàn thành phần cánh tầng dưới. Xong rồi, từ vị trí giữa tâm của thanh cánh dưới ở tầng cánh trên, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh dưới 15 cm và từ vị trí tâm của thanh cánh trên ở tầng cánh dưới, đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh này 10 cm. Ta xếp hai đoạn nối vào dấu vừa tạo được, buộc cố định chúng lại. Cuối cùng sẽ là phần đuôi. Tôi đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh dưới ở tầng cánh dưới 10 cm và lấy hai đoạn nối. Tôi xếp một đầu của hai đoạn này vào dấu vừa vẽ ở thanh cánh và đầu còn lại vào thanh chịu lực, rồi buộc lại trông như vậy. Thế là xong, ta đã hoàn thành được một khung diều. Giờ tôi sẽ may vào cho diều một miếng vải như bạn đang thấy ở đây. Để hoàn thành một con diều tầng bến tre trông khá đẹp mắt như thế. Lúc này ngoài trời đang có chút gió, chúng tôi liền mang diều đem đi ra ngoài đồng, trong khi anh bạn tôi còn đang mải mê nhìn bé bướm bay lượn. Thì tôi đã gắn xong cho diều một chiếc cần răng và một bộ đuôi thật dài. Gió vẫn vi vu thổi đều, tôi và bạn ấy cùng nhau đưa diều bay lên. Bạn thấy, do được thiết kế một khung sườn khá vững chắc nên khi ở trên cao, thân diều vẫn giữ được dáng giống như lúc ban đầu mà không bị biến dạng quá nhiều. Kèm theo đó là hai chiếc đuôi thật dài, làm diều trở nên thật đẹp và trông thú vị hơn. Tuy không mang kích thước lớn nhưng diều vẫn kéo dây rất căng, đủ mang lại cho tôi một cảm giác cầm dây khá ấn tượng. Chỉ tiếc rằng lá răng trên diều đã không cho ra một âm thanh theo ý muốn, nhưng không vì thế mà tôi lại quên việc thả thêm dây cho diều được bay xa hơn. Và cùng bạn kia ngắm nhìn con diều mới làm được, đang bay cao trong gió chiều, thật đẹp.